anh ngụy tạo bằng chứng cho tôi. Khi nào có đủ bằng chứng, tôi sẽ trả nốt số tiền còn lại. Tao xin lỗi. Lẽ ra tao không nên giấu mày. Chuyện của anh Tú và chị Ly thực ra không phải như vậy đâu. Từ đầu đến cuối chỉ có một mình tao thôi. Chính tao là người đã sắp đặt mọi chuyện. Mày đang nói cái gì vậy? Tao không hiểu. Khi mà mày thuê hai tên đó điều tra về việc của anh Tú và chị Ly có mối quan hệ không bình thường, khi đó họ đã không tìm ra được bằng chứng. Chính tao là người đã bảo với họ là tạo bằng chứng giả. Họ đã nhân lúc anh Tú say rượu đưa anh ấy vào khách sạn rồi gọi chị Ly đến đón. Vậy cảnh hai người đó ở khách sạn là sao? Hoàn toàn không có chuyện gì xảy ra ở đây cả. Nhưng tại sao mày phải làm thế chứ? Vì em yêu anh. Tất cả là vì em yêu anh. Em ghét chị Ly. Vì chị Ly nên anh mới cư xử với em như thế. Anh sẽ không kể chuyện này cho ai, để cho em có một đường lui. Nhưng anh không muốn sau này bố mẹ anh và bất kể một ai sẽ còn nhắc đến chuyện của chúng ta nữa. Vẫn giận anh đây à? Thầy xin lỗi nhá. Xin lỗi vì đã chót nặng lời với em. Anh có một món quà nhỏ để bù đắp những tổn thương mà anh đã gây ra cho em. Chị xóa nhé. Thế không thích à? Thế thôi vậy. Ai bảo em không thích? Em tha cho anh lần này thôi đấy. Rồi. Đẹp không? Cảm tạ. Thế nào để xin lỗi một người? Thì đấy, như cách anh vừa làm với em đấy. Đấy là một cách. Cái này không được. Làm gì mà lăn tăn đấy nhở? Không giống với con người của em thế nào à? Muốn xin lỗi ai đấy? Một người không đáng kể. Ai? Kể nghe xem nào. Chỉ là ông Tú chứ ai. Hóa ra như vậy là vỡ lẽ. Hóa ra như vậy là biết yêu. Cảm giác cứ ngồi thẫn thờ, là vui hay buồn hay nhớ. Ở bên cạnh anh thôi em học lại cách yêu từ đầu. Hóa ra như vậy là love is so. Hóa ra như vậy là trước đó cũng chỉ là thoáng theo gió, chẳng thể so sánh được với cảm xúc của em lúc này. Hóa ra đây mới là yêu. Hóa ra đây mới là yêu. Hóa
lỡ yêu rồi mà sao không nói ra, để em cứ đoán non đoán ra, bao giờ thì mình về chung một mái nhà. Hóa ra như vậy là love yourself, hóa ra như vậy là biết yêu. Thế ra những người trước đó cũng chỉ là thoáng theo gió, chẳng thể so sánh được với cảm xúc của em lúc này. Hóa ra đêm